Rất là vui khi được đưa mọi người đi khắp nơi. Và hôm nay mình vẫn còn ở Chiang Mai mọi người. Và sau lưng mình đó chính là cổng Tha Phae. Đây là một cái cổng nằm ở phía đông của khu phố cổ Chiang Mai. Thì như ở clip trước mình có nói thành phố Chiang Mai là một thủ đô mới của Vương quốc Lana mọi người. Vương quốc Lana được thành lập vào khoảng thế kỷ thứ 12. Tức là cái cổng này đã tồn tại khoảng đâu đó 700 năm rồi. Nhưng mà thực tế cái cổng này là đã được trùng tu lại rồi mọi người, chứ không phải là cái cổng nguyên thủy từ xưa tới giờ. Nó được trùng tu vào năm 1986 dựa trên một cái tấm hình trắng đen người ta chụp lại được. Và Tha Phae ở trong tiếng người Bắc Thái cổ có nghĩa là bến thuyền mọi người. Vì sao? Vì là cái cổng này nó hướng ra bờ sông Bin mọi người. Và đây có một con đường để mà đi ra cái bờ sông Bin. Cũng là nơi mà cái vương quốc Lana giao thương hàng hóa với lại các thương nhân từ ở phía Trung Quốc nè, hay là phía bên quốc Lan Sang, bên Lào hiện tại bây giờ. Cái tường thành nó sẽ có 2 lớp cổng, và 2 lớp cổng này cái cửa nó so le với nhau để mục đích là để phòng thủ mọi người. Khi mà quân địch phá được một lớp cửa ngoài thì trong này còn một lớp cửa nữa thì sẽ bị ở trên quất xuống. Và mọi người nhìn ở phía trước cổng là nguyên một cái quảng trường rất là rộng, mà bây giờ người ta đang bắt đầu bố cục để mà làm một cái sự kiện gì đó mình cũng không có rõ luôn, giống như là một cái khu chợ lắm mọi người. Ở phía trước thì có rất là nhiều bồ câu luôn, và bà con đang kiểu đứng lại để mà chụp hình với mấy con bồ câu đó. Đây chính là cái chợ ăn sáng của mình mọi người, và nó cách đây khoảng 10 phút đi bộ. Đi thôi nào. Từ cổng Tha Phae mà đi thẳng vô mọi người thì mình sẽ gặp rất là nhiều những ngôi chùa khác nhau, và đây chính là một trong những ngôi chùa lớn. Ngôi chùa này tên là Wat Pharaon, được xây dựng vào thế kỷ thứ 15, vương triều thứ 11 của vương quốc Lana. Ngôi chùa này thì cũng đã bị tàn phá bởi chiến tranh rất là nhiều lần rồi, và đến thế kỷ 18 thì đã được xây dựng và trùng tu lại. Thì khi mà đi vô trong sân chùa mọi người thì ở bên trái mình đó chính là chánh điện, còn bên phải mình đó chính là bảo tháp. Cái bảo tháp màu vàng này là nơi lưu giữ xá lợi của Đức Phật mọi người, còn bên này là giống như tên gọi, đó là chánh điện. Và cái điểm nổi bật ở cái chánh điện này theo mình tìm hiểu thì những cái cột ở trong đó, những cái cột bằng gỗ trong đó được xây dựng bằng được sử dụng cái loại gỗ là gỗ teak đó mọi người. Gỗ cũng khá là xịn sò. Đây mọi người có thể nhìn thấy. Và vô trong đây thì mình phải tháo giày ra mình mới vô được, và phải đúng theo như cái trang phục nha mọi người. Kính cổng cao tường quần áo lịch sự là được. Ok, bây giờ mình đi ha. Ở đây cũng có một ngôi chùa khác mọi người, và ngôi chùa này mình tính bỏ qua luôn rồi, nhưng mà không bỏ qua được mọi người, tại vì khi mình lên tìm hiểu thì ngôi chùa Wat Umong Maha Therachang này thì đây là một ngôi chùa gần như là khai sinh cùng lúc với lại cái phố cổ Chiang Mai này mọi người. Ở trong đây thì trong tiếng Thái, trong tiếng người Bắc Thái cổ thì Umong thì có nghĩa là đường hầm. Cái tên này nó cũng khá là giống như là một ngôi chùa đường hầm ở dưới chân đồi Su Thép, cũng khá là nổi tiếng ở Chiang Mai. Thì ngôi chùa này cũng có cái hệ thống đường hầm, nhưng mà đường hầm nó ngắn mọi người. Ở đây mọi người nhìn thấy có một cái tòa tháp tên là Tunnel Pagoda. Thì ở dưới phía tòa tháp này sẽ có một cái đường hầm nối từ phía chính điện ở bên này nối qua bên cái tháp này, để mà các vị sư thì sẽ đi qua để mà cầu nguyện. Còn ở phía sau cái chính điện thì chúng ta sẽ có một cái tòa bảo tháp thứ hai, và cái tòa bảo tháp này là tòa bảo tháp chính mọi người. Nó có tên là tháp chuông vì cái kiến trúc ở trên đỉnh tháp mọi người nhìn thấy giống như một cái chuông vậy đó ha. Đó. Và đây chính là cái tháp chính kèm với lại cái tháp đường hầm ở bên này. Thì đây là 2 cái bảo tháp giống như là 2 cái bảo vật của Chiang Mai nói riêng và cả Thái Lan nói chung mọi người. Tại vì 2 bảo tháp này nó tồn tại hơn 700 năm và nó lưu giữ lại được cái kiến trúc. Nó gần như là nguyên vẹn luôn. Trong khuôn viên chùa thì cực kỳ mát mẻ luôn mọi người. Kiểu sáng sáng mình có thể đi vô đây dạo rồi đi viếng chùa cũng rất là ok luôn. Đi ăn sáng hãy vô đây nha, chứ đừng như mình vô đây trước. Đi chiêu chiêu cũng đã lắm. Mát rượi à. Mình sẽ đi vòng ở bên đây nữa.
Bây giờ chắc là mình sẽ đi ăn mọi người. Nói đi ăn mà nãy giờ cứ đi vòng ra vòng vô hoài, nó bụng chết luôn. Sáng sớm mà bắt mọi người đi chùa trước rồi. Ở đây nè mọi người. Ôi, cái quán nhỏ nhỏ xinh xinh ha. Sao đi đi? Yeah. Okay. Go, yeah. Mình ngồi đây mọi người. Okay. Ở đây bạn sẽ đưa cho mình một cái tờ để mà note vô mình ăn cái gì mà note vô. Mình sẽ ăn cái cháo này đi. Có cháo thịt heo băm này với lại trứng. Một cái này mọi người, cái này là cái bánh mì chấm với lại cái sốt cũng rất là hấp dẫn ở đây. Nước uống thì mình sẽ chọn trà chanh mọi người. Đây, mình ghi số 1 vô đây. Đó. Rồi, bạn mình uống cái gì bạn mình kêu sao? Ok. Cảm ơn khách. Tiếng Anh mình còn gà bắp lắm mọi người cho nên là mình cũng đang học thôi, nhưng mà không biết học tới chừng nào thì mới nói chuyện giỏi được. Không sao, cố lên. Có học là sẽ có giỏi. Đợi xíu mà đoàn ra mình quay cho mọi người coi tiếp. Nhanh thôi. Không. Đây mình sẽ uống nước trước mọi người. Cái ly này là của bạn mình. Rồi, đây là của mình. Ui, cái ly trà nó đỏ chạch luôn. Cái này là trà Thái mọi người. Người ta để thêm chanh vô. Nhìn màu á, nó giống cái ly trà được mình uống ngoài chợ ghê. Bây giờ mình uống thử. Nó thơm trà, nhưng mà nó chua đậm tình luôn á. Nó chua theo kiểu là đậm đà mọi người. Chua nhưng mà mình vẫn cảm nhận được cái vị ngọt. Dạ, cảm ơn cao. Bạn vừa mới bưng cho mình một phần cháo trước mọi người. Thì cháo ở Thái Lan á, là một món ăn sáng rất là phổ biến luôn. Một phần là cháo cũng rất là dễ ăn. Cháo á, ở bên này thì cháo sẽ có hai loại nha. Một loại là cháo nhuyễn nhừ luôn. Một loại là cháo nhưng mà nấu vẫn còn cái hạt. Đó, cái hạt cháo rất là nhuyễn. Đem múc vào chén đi ha. Cháo cực kỳ đặc luôn mọi người. Có heo viên nè. Ủa mình phải trộn lên chứ hả? Để mình trộn lên mọi người. Có cái trứng gà đây nữa nè. Ôi là trời, mình sợ nó bể quá đi. Thường là chung ăn một tô, nhưng mà mình với bạn mình thì kêu có một tô, thành ra người ta cho hai cái chén. Mình có xớt ca đại đi ha. Thơm cực kỳ luôn mọi người. Ở đây thì có tiêu, để mình cho thêm tiêu vô. Tôi không biết nữa, phải xài nhẹ không nữa. Sao mà nó không xuống gì trơn vậy? Vậy là được rồi, nhiêu đây thôi. Cái mùi cháo đó, nó thơm cái mùi thịt heo mọi người. Thịt heo thơm với hành với lại tiêu. Chắc là người ta nấu bằng cái súp thịt heo á. Thơm gừng cực kỳ luôn. Cháo mềm. Cháo phải mềm chứ, nói chuyện gì kỳ trời. Rồi, bánh mì của mình ra. Okay. Ăn không? Mình kêu hơi nhiều bánh mì rồi không biết ăn hết không ta? Không sao, ăn cho nó biết vị. Ăn hết á, không hết rồi mình gói đem về mọi người. Ăn tiếp phần cháo ha. Cái vị mặn mặn ngọt ngọt rất là vừa. Nó thơm có mùi gừng ở trong này. Cái sợi này nè mọi người, cái sợi mà giòn giòn hồi nãy á, vì nó sợi đó được chiên lên, chiên ngập dầu cho nó nở ra giống như là bánh phồng tôm bên mình đó. Nhưng mà vô cháo thì cái mùi thơm của cái bột được chiên lên đó, nó hòa chung về lại cái mùi của cháo này. Nó ra một cái mùi rất là ngon. Đây là cái cục thịt heo viên mọi người. Heo viên là hơi mặn nhưng mà dai, thơm, ngọt thịt và nó khá là mọng nước. Ở đây mình có một cái trứng nữa. Cái trứng này á, nếu mà không thích ăn sống vậy thì mọi người có thể dầm ra chung với cháo luôn cho nó ngon. Còn mình thì mình thích ăn nguyên cái giống vậy. Chắc là không mập đâu. Nó béo. Ở đây mình kêu 4 loại bánh mì mọi người, và ở đây thường có một cái sốt chấm rất là ngon. Cái này là giống như là đặc sản của quán này luôn. Cái này là được phủ đường bên ngoài,
Và đây á, chính là vị bí đỏ, còn đây á, là vị mè đen, còn bên này á, chính là vị của hoa đậu biếc mọi người. Mình sẽ ăn cái gần mình nhất, đó chính là hoa đậu biếc. Đây, thì cái này chính là cái màu từ những cây đó thôi, chứ mình nghĩ cái vị bánh mì thì nó cũng như nhau hết à. Một nửa là từ khoai môn và một nửa là khoai lang tím, chắc màu tím á, chắc bên này là khoai lang tím nè. Bánh mì này đúng luôn là phủ đường bên ngoài, ăn nó ngọt ngọt. Cái mùi bơ của bánh mì mọi người nó át hết mùi của nước sốt rồi. Nhưng mà tổng thành là một vị á thì là ngọt béo. Mình nhận ra là cái bánh mì này nè mọi người, mình ăn mình không cần chấm mình nữa sẽ ngon hơn. Chấm chỉ dành cho cái loại kia thôi, cái loại mà không ngấy thôi. Không chấm ăn rất vừa mọi người, nó không bị quá ngọt. Thơm thơm cái mùi bánh mì áp chảo với lại bơ á, giòn giòn của vị đường caramel bên ngoài cũng ngon, không tệ lắm. Nhưng mà dùng cái này để chấm với cái kia thì nó lại bị quá ngọt. Hồi nãy mọi người mình kêu sai cái là bánh mì này nó có phủ đường bên ngoài, đã chi là mình kêu cái này là do bạn mình kêu. Cái này không là đã ngon rồi. Để mình ăn thử nha, chấm thử cái khoai lang tím lại nè. Đó. Đúng là dốt tiếng Anh nó hơi ngu mọi người ơi. Cái này thì nó vừa ăn ngon hẳn, nó không bị quá ngọt. Cái sốt này rất là vừa mọi người, nó thơm cái mùi khoai lang, nó ngọt nó béo béo nhẹ. Cái này ta không có để ghi ghim cho nên các mình cầm tay được. Mình sẽ ăn cái bánh mì mè này chấm với lại cái sốt khoai môn đó mọi người nha. Cái sốt này hầu như không có mùi mọi người, mình ngửi thấy toàn là bánh mì áp chảo với bơ không. Nhưng mà ăn vô mùi rất là đậm nha, mùi khoai môn rất là đậm, thơm, béo béo nhẹ và nó độ ngọt rất là vừa. Bây giờ chắc là mình sẽ ăn hết cái này rồi mình sẽ đi tham quan tiếp một vòng mọi người. Đợi một xíu nha. Mình vừa ăn xong mọi người, và đây chính là cái phần đồ ăn mình gói mang về. Bây giờ mình sẽ dắt mọi người đi tới một ngôi chùa khác. Và ngôi chùa này á, là một trong những ngôi chùa rất là quan trọng ở đây. Tại vì cái nơi tọa lạc của ngôi chùa này á, chính là nơi mà vị vua Mèn Rai đóng quân để mà giám sát cái quá trình mà xây dựng nên cái thành phố Chiang Mai này mọi người. Nó nằm phía trước đây. Ở Chiang Mai á, trong khu phố cổ thì sẽ có những cái quán cà phê nhìn rất là đẹp, rất là dễ thương giống vậy luôn. Nó nhỏ thôi mà nhìn cực kỳ chill luôn. Và đây chính là ngôi chùa mà mình nói nãy nè, ngôi chùa tên là Wat Chiang Mang. Khoan, có lỗ ha. Xe không à. Giống như hồi nãy mình có nói á, thì ngôi chùa này á, chính là nơi mà tụi mua Mèn Rai đặt cái cứ điểm để mà giám sát cái việc thi công cái khu thành cổ Chiang Mai này, cái khu thành phố Chiang Mai này. Và sau khi mà vị vua Mèn Rai xây dựng xong cái khu phố cổ và dời đi qua ở trong cung điện của nhà vua, thì cái nơi này á được trao tặng lại để mà xây dựng thành một ngôi chùa này. Cho nên có thể nói ngôi chùa này á, nó cũng giống như ngôi chùa nãy mình đi, là nó có tuổi đời tương đương với lại cái phố cổ Chiang Mai, khoảng 700-800 tuổi. Và đây chắc là đại điện nè mọi người. Muốn vào thì mình phải tháo dài ra ngoài, và nếu mà phụ nữ mặc đồ ngắn thì phải thuê một cái xà rông để mà quấn thì mới vào trong được. Bây giờ mình đi ra ngoài xíu đi ha, rồi hồi mình vô trong đại điện mình ngắm sau. Đi ngôi chùa này mọi người thì mình nên đi vào cái tầm mà sáng sớm á, tầm khoảng 6-7 giờ sáng, cái mình ăn sáng xong cái quán hồi nãy, cái mình đi vô đây tầm khoảng 8 giờ 8 rưỡi thì nó sẽ đẹp hơn. Hồi sớm này mình cũng định đi giống vậy đó, nhưng mà 8 giờ mình mới ra khỏi nhà. 8 giờ ra khỏi nhà tới cái cổng Tha Phae đó thì cũng 8 giờ 10 đi. Rồi mình đi lạng vô mấy cái chùa. Rồi tầm 9 giờ rưỡi thì mình vô tới quán ăn, mình ăn tới giờ 10 rưỡi, nắng banh cái đầu mình rồi. Cho nên là mọi người đi sớm xíu thì sẽ đẹp hơn. Đây là cái tháp rất là nổi tiếng ngôi chùa này mọi người. Ở bên dưới cái tháp này có khoảng 15 bức tượng voi mọi người. Và 15 bức tượng voi này có kích thước gần giống như là voi thật luôn nha mọi người. Thì những cái bức tượng voi này thể hiện cái việc đó là Phật giáo ở Chiang Mai cái thời thế kỷ đó, thế kỷ thứ 12, 13 đó, nó bị ảnh hưởng sâu sắc bởi Phật giáo Tích Lan của Sri Lanka, tượng trưng cho cái sự tích là voi thần nâng đỡ cõi Phật mọi người. Đó thì mọi người có thể đi vào đây tham quan và chụp hình với lại cái tháp này cũng rất là đẹp.
ở trên á thì mọi người sẽ thấy phân nửa ở trên á, thì nó sẽ là màu vàng, và ở đây á là được dát vàng lại nha mọi người. Nửa dưới là rêu phong, nửa trên màu vàng. Và cái vàng ở trên mọi người sẽ thời gian thì nó sẽ bị bào mòn, nó bị thời gian nó bào mòn đi, nó bị mất đi, thì người dân Thái Lan sẽ bắt đầu tổ chức quyên góp để mà trùng tu lại, dát vàng lại. Ở trong là bằng đá, bằng gạch nha mọi người. Ở ngoài thì sẽ dát lên những cái tấm vàng lá. Ngoài ra thì ở đây còn có một cái đền thờ, có bức tượng, một cái đền thờ của vị vua Mèn Rai. Thì như mình đã nói, vua Mèn Rai là người đã thành lập nên cái vương quốc Lan Na, và cũng là người mà cho xây dựng cái thành phố Chiang Mai này để làm thủ đô. Ở thành phố Chiang Mai mọi người thì tượng của vua Mèn Rai này á, ngoài ở đây thì còn có ở cái khu ngoài 3 bức tượng của 3 vị vua ở trung tâm thành phố ngoài kia xíu nữa. Thì nơi đó chính là nơi mà người ta tin là cái cung điện vua ngày xưa đặt ở đó, cho nên người ta xây lên 3 bức tượng vua. Ở đó cũng có một cái sự tích rất là hay mọi người. Nhưng mà để tối nay đi, mình đi dạo ra ngoài rồi mình quay cho mọi người xem, rồi mình kể luôn sự tích đó ha. Còn bây giờ thì chắc là mình sẽ đi tham quan thêm một vòng rồi đi vòng vào chánh điện. Ở ngôi chùa này á, có 2 cái bảo vật rất là linh thiêng và tồn tại từ hồi đó tới bây giờ luôn. Để xíu đi, mình tới 2 bảo vật đó rồi mình nói cho mọi người nghe ha. Rồi bây giờ mình đi tham quan cái tháp này đi, nhìn đẹp quá à. Ở bên này mọi người thì sẽ có một cái, mọi người sẽ nhìn thấy có một cái tòa nhà nằm ở giữa một cái mặt hồ, và có một cái cầu bắc qua. Thì cái tòa nhà này á, theo như những tài liệu mà mình tìm hiểu được thì đây á giống như là tàng kinh cát ở bên những ngôi chùa ở Trung Quốc đó mọi người, giống như là một cái nơi mà để chứa đựng những cái thứ tài liệu quý giá của Phật giáo nè, của quốc gia. Mọi người có biết là tại sao kiến trúc này được xây ở trên một cái mặt hồ không? Thì ngày xưa á, những cái văn tự, những cái tài liệu được ghi chép ở trên những cái lá cọ, và cái lá cọ nó sợ nhất là mối mọt và những côn trùng nó ăn. Thành ra là người ta xây cái đình này ở giữa một cái hồ để làm một cái hàng rào tự nhiên để mà chống mối mọt nè. Nhưng mà đó chỉ là chống mối mọt thôi, chứ bằng gỗ mà thì qua mưa nắng, qua chiến tranh nó cũng bay màu mất. Sau này thì người ta mới người ta trùng tu lại, để xây dựng lại một cái tòa giống vậy cho mình coi, để gọi là phục dựng lại đó thôi. Thì cái nền móng của cái nơi này đã được đặt vào khoảng thế kỷ thứ 16, nhưng mà sau chiến tranh loạn lạc rồi bao nhiêu năm tháng thì nó đã bị mất rồi, và cái này được trùng tu lại vào thế kỷ thứ 19, 20. Ở trên bản kia thì người ta có ghi là được xây dựng vào năm 2483 lịch Thái cho tới năm 2531 thì trùng tu lại với giá trị là 200.000 bạc. Cái đó là theo lịch Thái nha. Và ngoài mối mọt ra thì lá cọ còn sợ một cái thứ nữa, đó chính là cháy. Thành ra là ở phía trước cái đền này, cái lối dẫn vào đền thì sẽ có 2 cái bức tượng, đó chính là 2 vị thần rắn Naga mọi người. Và cái vị thần này rất là linh thiêng. Ở trong thần thoại thì 2 cái vị thần rắn Naga này tượng trưng cho cái sự thịnh vượng và là chủ của nguồn nước. Thành ra trang trí ở đây một phần đó là để tăng thêm cái sự linh thiêng, cái sự kết nối giữa cõi người với lại cõi thần thánh, và còn thêm một cái ý nghĩa là giống như là mượn sức mạnh tâm linh để mà chống lại cái sự hỏa hoạn đó mọi người. Và có một cái điểm rất là hay ở đây, mọi người có thể nhìn sát vào trong này để xem. Thì cái vị thần rắn Nara đây đúng không? Ở đây có thêm một cái đầu nữa, nhìn giống như là vị thần rắn Nara đang chui ra từ một cái đầu của con quái thú vậy đó ha. Thì đây chính là quỷ quái Makara. Và cái hình tượng con Makara này nuốt có vị thần rắn Naga này tượng trưng cho cái sự vô thường của thời gian. Tại vì thời gian nó có thể bào mòn hết mọi thứ, từ sức khỏe, nói chung là không có gì mà nó không bào mòn được, kể cả cái vị thần đầy sức mạnh như là vị thần rắn Nara đây. Và cái hình ảnh mà vị thần rắn Naga chui ra từ trong miệng con quỷ quái Makara, nó đại diện cho cái sự hồi sinh, cái sự luân hồi. Thì ở Thái Lan á, không có nhiều ngôi chùa mà người ta còn giữ lại cái này đâu mọi người. Phần lớn thì người ta đã lắp bằng xi măng hết trơn rồi. Tại bây giờ đã có nhiều công nghệ hiện đại để mà lưu trữ những cái thông tin đó rồi.
Mình sẽ tháo rồi dài ra mình để đây mình vô mọi người. Thì ở trong chùa này sẽ có 2 chánh điện, một cái chánh điện lớn bên kia và một cái chánh điện lớn nhỏ ở bên này. Thì mình vô ha. Và mọi người biết không, ở trên những bức tường này, ở trong chánh điện nhỏ thì sẽ có những cái bức phù điêu kể về những cái tích của Đức Phật. Còn ở trong kia, cái mà mọi người nhìn thấy nó được để trong lồng kính, có lồng sắt, có 2-3 lớp kính chống đạn, chống cháy đồ á, thì đó chính là 2 cái bảo vật rất là quý giá của ngôi chùa này nói riêng và cả Chiang Mai là Thái Lan nói chung. Một á, chính là tượng đá cẩm thạch Pharasila. Đây là bức phù điêu được chạm khắc từ kỷ thứ 8, có nguồn gốc từ tận Ấn Độ hoặc là ở Sri Lanka. Người Lana tin rằng đây là bức tượng có quyền năng hôn mưa gọi gió. Đến tận bây giờ thì trước mùa cấy cày người ta vẫn làm lễ trước bức tượng này để mà cầu mưa. Thứ hai đó chính là tượng Phật Pha Lê. Thì đây bức tượng rất là nhỏ mọi người, tầm khoảng 10 cm thôi, bằng đá thạch anh nguyên khối. Khi mà vua Mèn Rai đánh chiếm vương quốc Haripunchai thì toàn bộ thành phố bị thiêu rụi, nhưng bức tượng này vẫn còn nằm ở trơ, không có một vết xước nào. Thì từ đó nó được xem là một cái lá bùa hộ mệnh để chống lại hỏa hoạn và thảm họa cho cả vương quốc. Thôi bây giờ mình đi ha, tại vì vô đây thì chủ yếu để lại Phật thôi chứ mình cũng không biết nói gì nhiều hơn. Đi ha. Bây giờ mình sẽ đưa mọi người đi ăn món ăn này đặc biệt tới nỗi mà khi mà mình tới Chiang Mai mình nhất định phải ăn cái món ăn này. Và cái tiệm ăn này nó chỉ mở cửa từ khoảng 10 giờ sáng cho tới 2 giờ chiều thôi. Một ngày mở 4 tiếng mọi người. Cho nên bây giờ mình tranh thủ mình đi ăn để còn kịp. Cái quán ăn của mình nó nằm ở trong đây nè mọi người. Ui, đông lắm. Mình xếp hàng order mọi người á. One beef and one clear noodle soup. One beef And one beef, yes. One lemon tea. Yes, okay. That's all. 140. Yeah. What is? Sit down, please. Yeah. Yeah. Number 2. Okay. Okay. Gia vị đồ thì chị để trong một cái lồng rất là dễ thương ha. Quán này mình thấy mọi người là siêu đông luôn. Nãy mình tới là còn 2 bàn đúng không? Nhưng mà mình vừa order xong là gần như là hết bàn luôn. Hơn đó là có một người vừa mới ăn xong người ta đi, người ta mới dọn cái bàn này cho mình. Trời ơi. Mà Chiang Mai đợt này mình đi á, nắng nóng kinh khủng, chan nắng ngoài đường một xíu mà cái đầu mình nó tưng chan sai nắng gì đâu mọi người. Đây mọi người, đây chính là cái phần rau xôi với lại cái phần hủ tiếu nước trong của mình. Phần khao xôi của mình đó là khao xôi thịt bò nha. Ở đây mọi người có thể nhìn thấy một cái cọng gân bò hay là da bò này nè. Đó, thịt bò cảm giác rất là mềm luôn. Cái nước súp ở đây nó sẽ hơi kiểu đục ngầu ha. Nó sền sệt đục ngầu. Ở trong này thì có cà ri nè, có nghệ nè, có nước cốt dừa nè. Kiểu theo mình tìm hiểu thì người ta sẽ xào cho cà ri nó thơm lên, nó tươm mỡ ra, rồi người ta bắt đầu cho nghệ, cho nước cốt dừa rồi vô, chứ cho xương vô hầm lên thành cái nồi giống vậy. Cái món này nguyên bản của nó là ăn chung với lại thịt bò, rồi sau này thì người ta mới chế biến thêm nhiều loại thịt khác như là thịt gà hay là thịt heo. Để mình ăn thử, mình nếm thử cái nước này ha. Béo, rất là béo, mặn mặn ngọt ngọt và cay lắm nha mọi người. Để mình dắt thêm miếng chanh vô. Ăn cái này là phải có thêm chanh. Chanh đây không có nước rồi cô ơi. Dắt thêm miếng chanh vô. Lấy cái hộp ra. Với lại mình sẽ để hành tím với lại cải chua vô trong này. Rồi, trộn lên.
Một tô cao so mọi người nhìn thấy khá là ít ha, ăn chung với lại mì trứng mềm để mình gắp thử một đũa nè. Trời, mì nó thấm đủ gia vị luôn mọi người, thấm đậm lắm luôn, cay cay nhẹ, mặn mặn ngọt ngọt rất là vừa, ăn kèm thêm miếng hành nữa. Có hành vô mọi người, cảm giác cái vị nó bùng nổ hơn nữa. Đây để mà thử cái thịt bò. Thịt bò siêu mềm luôn, thơm thịt bò cực kỳ. Cái món này ngon nha mọi người, dễ ăn á. Như hồi nãy mình nói tới chiều nay là phải thử ăn kho soi một lần. Quán này thì mở cửa tầm từ 10 giờ cho tới 2 giờ chiều, bán có 4 tiếng đồng hồ là hết trơn à, cái gì hết sớm nữa. Thêm một miếng hành, thêm một miếng cà chua dài, mời mọi người nha. Tùm lum hương vị luôn, cái độ chua chua của cà chua nè, thơm thơm ngọt ngọt của hành tím, thịt bò thì mềm mềm thơm thịt bò, mì thì thấm đẫm gia vị. Đây có phần gân bò nè mọi người, phần gân bò trong trong nó dẻo dẻo không đó, ngon nhức nách. Mềm dẻo, đi mà được ăn một tô ngon vậy là quá đã. Cái phần đồ chiên nó giòn giòn thơm thơm. Bây giờ chắc là mình sẽ tranh thủ ăn hết cái tô cao soi của mình, rồi sẽ đi cà phê tránh nóng. Qua giờ chiều của mình đi chùa, cái tối mình đi chơi đêm chơi ha, đợi mình trước. Ở Chiang Mai thì có rất là nhiều quán cà phê mà kiểu đẹp đẹp xịn xịn. Chiang Mai thì cũng là một trong những cái thủ phủ, gọi như là thủ phủ cà phê của Thái Lan mọi người, cho nên cà phê ở đây cũng rất là ngon. Ôi, bên này có một cái chùa cũng vui chà bá luôn nè. Ôi, có một cái tượng Phật bự ơi là bự. Như đi đường này thì phải. Quán cà phê của mình nằm ở bên đây mọi người, đông dữ lắm luôn. Ngồi đây thôi, nghe máy lạnh luôn nè, cho nó mát. Đây là cà phê của mình mọi người, đây là nước của bạn mình. Ôi là trời. Hồi nãy á, mình kêu cái món là Americano on the rock. Ủa, hồi nãy mình kêu cái món là espresso on the rock chứ. Đó, nghĩa là mình sẽ chế cái này lên trên đá. Đây. Có một lớp crema rất là đậm ha. Chế lên. Ui. Cà phê thơm lắm mọi người. Cái loại mình kêu là cà phê cà phê mình kêu là cà phê hạt ở đây luôn, được sơ chế theo phương pháp honey á. Honey không phải là ngâm mật ong đâu, đó là một phương pháp chế biến cà phê lên men tự nhiên. Nó giúp giữ lại cái độ ngọt ở trong cái vỏ cà phê nhiều á mọi người. Mình nói tóm gọn vậy thôi. Nó rất là khác so với cà phê của mình, độ chua nó vừa phải. Ly của mình là 75 bạc mọi người. Mình mới dọn từ ở bên kia bên đây mọi người, tại bên kia nó hơi nắng với lại là nó hơi giữa đường đi. Dọn ở đây ngồi góc để cho nó thoải mái, không có đụng chạm ai. Sẵn tiện đây thì mình xin giới thiệu mọi người một cái sản phẩm mà mới vừa mua được. Đó chính là cái cục này. Cục này mọi người thấy nó đang dính vô sau lưng cái điện thoại mình không? Thì nó đang sạc cho cái điện thoại của mình. Sớm giờ mình đi mình sử dụng điện thoại để mình tìm đồ á, cho nên là nó bị hết pin. Tiện lắm, mình lấy ra mình sạc vậy. Đó, cái nó dính vậy nè, cái mình đút túi quần luôn. Thì cục này á, đó chính là cục sạc gọi tắt nó tên là Trúc Tech 10E, còn gọi full tên của nó là như vậy nè. Trúc Tech 10 Air Magnetic Wireless Power Bank. Cục này á, thì nó có sạc không dây, là cái sạc MagSafe hồi nãy mình cho mọi người xem á, chưa gắn vô đây là nó lên. Và nó có một cái chuẩn sạc nhân nữa là 2 chạc mọi người, nghĩa là nó sạc nhanh cho rất là nhiều những loại thiết bị điện tử khác, như là điện thoại iPhone nè, điện thoại Apple hay là nhiều hãng điện thoại khác, và hay là cái máy mình đang quay nữa, cái Pocket cũng được luôn, hay là cái máy này cũng được luôn. Muốn sạc nhanh á thì mình lấy cái sợi dây để mình lấy sợi dây mình ghi vô đây mình sạc, và nó hỗ trợ sạc nhanh tới 55W nghĩa nha mọi người. 55W nghĩa là mình có thể cắm mình sạc cho cái MacBook Air vẫn được.
cắm nó vô cái pocket. Đây. Thấy không? Mọi người nhìn thấy chữ không? Sạc nhanh. Và ở đây nó sẽ nhảy watt lên nha. Nè, nó sạc nhanh tới 55W luôn mọi người, nhưng mà tất cả những thiết bị quay phim chụp hình của mình nó đều không có tới được 55W, nó tầm 20-30W là nó maximum rồi, cho nên là 55W đối với mình rất là dư dả. Với lại là mình cũng có thể vừa sạc cái pocket này và mình vừa sạc điện thoại cũng được luôn bằng cái MagSafe này. Nhưng mà khi mà mình sạc bằng điện thoại á thì cái chức năng sạc nhanh của nó sẽ không còn nhau ngược, nó sẽ chuyển qua sạc chậm hai thiết bị một lúc. Đó, nó sẽ sạc hai thiết bị một lúc, cái cổng C nè và cổng sạc nhanh. Và cái tính năng an toàn của con này nhiều lắm nha, mình chỉ cần đè trên nút nguồn là nó sẽ thể hiện lên cái tính năng an toàn của nó. Cái tính năng này nè mọi người, có tới 2 cái tầng bảo vệ lận. Một tầng đó là nó sẽ có cơ chế mà kiểm soát nhiệt độ riêng biệt, nghĩa là nó kiểm soát nhiệt độ của viên pin nè và của cái máy điện thoại mình, để nó tính toán đưa ra một mức sạc an toàn để giúp cho cái máy mình nó không có bị quá nóng gây ra chai pin. Còn cái tầng thứ hai á, đó chính là trong đây á nó thiết kế cả phần cứng để bảo vệ luôn, nghĩa là nó có một con chip ngắt mạch vật lý để mà nó chặn đứng cái nguy cơ quá tải điện. Và đây nó có một cái màn hình màu đó mọi người, đó để nó tính toán công suất. Đây mình có thể coi được công suất sạc của nó là 26W. Bây giờ mình sẽ đợi xem bao nhiêu lâu nó sẽ lên được đầy pin này nha mọi người. Giờ là khoảng 1 giờ 56 phút. Bây giờ là 2 giờ 15 phút và cái máy mình bên này đã đầy rồi, nghĩa là chưa tới 30 phút là từ 40% nó đầy luôn cục pin này. Nó đầy hồi nào mình không hay luôn nha, chứ không phải là nó mới đầy đây. Mình vừa ở cà phê xong mọi người, bây giờ chắc là mình sẽ đi chùa chơi. Cái chùa bên kia hay là chùa bên này ta? Thôi mình đi cái chùa bị động đất đi mọi người. Cái chùa động đất nằm ở đây nè. Đó, đi khoảng 600m 8 phút đi ha. Trời ơi nắng dữ trời, ăn đá bào không? Ăn đá bào mọi người ơi. Sawadee krap. Để mình chọn món ở đây đi ha. Thôi mình đổ cái Milo đi ha. Milo. Milo. Dạ. Ui anh sẽ chế sữa đặc vô mọi người. Đó. Milo. Krap. Less sugar, ok. Ok krap. Sữa bột. Kêu ít đường mọi người. Đó là nó là nước nóng á mọi người. Nó quậy cho tan cái Milo ra. Trời ơi đó là nước đá quá. Rồi, một ly nước đá thì thêm sữa. Sữa cái này thấy nó lỏng lỏng á mọi người, nó không có được đặc. Rồi, mình sẽ chế Milo vô. Cái tiệm của ảnh là cái xe nhỏ nhỏ nhìn thấy cưng ha, có treo mấy cái ấy lên trên này. Ok krap. How much sir? 25 baht please. Ok, 25 bạc mọi Dạ. người. Thank you. Dạ, cảm ơn khá. Thank you. Rồi. Đây chính là cái ly Milo của mình mọi người. Mà hồi nãy uống cà phê không có đã khác mọi người, có một chút xíu à, không đã gì trơn. Đó, mình uống một ly đầy ụ về 25 bạc. Uống cái này chắc không mập đâu. Thơm Milo, cái béo của sữa, không có quá ngọt mọi người. Uống được, cực kỳ giải khát luôn. Ngon á. Đây đường vô mọi người. Phí là 50 bạc một người nha, trẻ em thì 20 bạc. Đây mọi người, 2 người 100 bạc. Bây giờ mình đi vô ha. Không biết có ai sót vé không?ครับขอบคุณครับ. Vô thôi mọi người ơi. Rồi, nhìn khuôn viên chùa thì nó rộng rãi dữ dằn lắm mọi người. Mình đang ở trong ngôi chùa Wat Phedi Luang mọi người. Thì ngôi chùa này được khởi công xây dựng vào thế kỷ 13 và đến thế kỷ 15 thì được trùng tu và xây dựng thành một ngôi chùa có cái bảo tháp cao nhất Chiang Mai. Nhưng mà cũng trong thế kỷ 15 đó, vào năm 1545 thì có một trận động đất xảy ra và nó làm sập một nửa cái tháp trong kia. Để hòm vô mình cho mọi người xem. Cái chánh điện rất là lớn luôn á, lớn nhất từ trước tới giờ. Hôm nay mình đi mọi người, rất lớn. Và họa tiết hoa văn rất là xịn. Ở phía trước vẫn là bức tượng của 2 vị thần rắn Naga mọi người. 2 vị thần này cũng chui ra từ miệng của con thủy quái Nakara. Đó. Thì cái hình tượng này cũng là một trong những nét văn hóa, nét kiến trúc đặc trưng của vùng đất Bắc Thái của thời đại Lana mọi người. Thì ở những cái vùng đất khác của Thái Lan cũng có thờ rắn Naga. Nhưng mà rắn Naga đó không có chui ra từ bụng của con thủy quái Nakara này.
Ôi nhìn đẹp quá ha mọi người. Nhìn bên kia kìa. Nhìn cái trên trần. Nhìn cái không gian, nhìn cái bức tường được chạm khắc phù điêu nhìn đẹp quá ha mọi người ơi. Những cái cột thiệt là lớn luôn á. Và ở đây mọi người nhìn thấy bức tượng này giống như là được ốp cái vàng miếng lên đó mọi người. Vàng mà hay dùng ở trong mấy món steak ở bên mấy khu Trung Đông rồi á. Ốp lên miếng thịt bò á. Đó thì mình thấy đây giống lắm. Giống cái miếng vàng lá đó ốp lên trên bức tượng này. Rồi nhìn cửa nè mọi người. Coi bức phù điêu ngay cửa nè. Hai vị thần hộ vệ. Ôi đẹp quá à. Và những cái phù điêu mà khắc ở trên cái cột này cũng xịn ha. Cái màu đen tương phản màu vàng á, nó tăng thêm cái độ uy nghiêm. Và có một cái điều đặc biệt đó mọi người là tượng Phật ở chính điện này á sẽ là tượng Phật đứng nha. Và có độ cao là khoảng 8 mét. Mọi người nhìn đó. Nó khác với lại những cái bức tượng Phật mà ở trong chùa khác ha. Bức tượng Phật ở trong chùa khác thường là tượng Phật người ta sẽ ngồi. Ở Thái Lan mọi người thì dân họ rất là nặng tính tâm linh và cái hệ thống tín ngưỡng của họ thì chia theo những ngày trong tuần. Như ở đây mọi người sẽ thấy 8 cái bức tượng Phật này và ở dưới sẽ có chia theo từng thứ ở trong tuần. Cũng như đây là thứ bảy. Thứ bảy thì tượng trưng cho sao thổ và ra sao. Tượng Phật này ngồi thiền ở dưới sự bảo vệ của vị rắn thần Naga 7 đầu xòe ra như một chiếc ô, mọi người có thể nhìn thấy đó. Và ở đây người ta đã ốp cái vàng lá lên trên rồi để tượng trưng cái sự tôn kính của mình. Rồi kế bên là vị thần thứ 6 sao kim là Farasat. Thì tượng Phật này đứng khoanh tay trước ngực và bộc lộ sự trầm tư suy nghĩ. Ngày thứ 5 thì là sao mộc. Tượng Phật này thì đang ngồi thiền định, còn bên này là ngày thứ tư nhưng mà buổi tối. Thứ tư và buổi tối thì là từ 6 giờ tối tới 4 giờ sáng thì là khung giờ của ác thần Rahu. Đây là vị thần nuốt mặt trăng mặt trời. Tượng Phật tương ứng là Phật ngồi trong rừng nhận lễ vật từ khỉ và voi. Đây mọi người có thể nhìn thấy hình như đây là con voi và đây là con khỉ nè. Đó. Nhưng mà ốp vàng lá lên mình nhìn không có rõ. Còn tượng thứ tư vào ban ngày thì là tượng Phật đứng và đang ôm cái bát để mà khất thực. Rồi tượng thứ ba, tượng trưng cho ngày thứ ba trong tuần là tượng sao hỏa. Đây là một cái tượng Phật nằm. Rồi đây là tượng thứ hai. Thứ hai là tượng trưng cho mặt trăng là màu vàng. Tượng Phật đứng giơ tay ngang ngực, đây ý nghĩa là dẹp yên xung đột và cản người nhà đánh nhau. Rồi chủ nhật là mặt trời mọi người. Và có điều đặc biệt nữa nè, nghĩa là mỗi người chúng ta đều sẽ sinh ra trong một ngày thứ ở trong tuần. Kiểu như mình là sinh vào ngày thứ ba thì tới đây mình sẽ đổ ít tiền lẻ và mình để vào cái tượng Phật nằm tượng cho ngày thứ ba. Điều đó sẽ cũng như là tăng một cái lòng tin gì đó, cầu cho mình một sự may mắn bình an. Ở đây thêm một cái nữa mọi người là sẽ có theo con giáp của mình mọi người. Đây là con chuột nè, đây là con trâu nè, con bò nè, con trâu nè, đây là con hổ nè, đây là con thỏ nè. Thì ở Thái Lan nó khác với mình, bên mình thì con thỏ sẽ là con mèo, nhưng mà bên đây con thỏ là con thỏ. Đây con rồng nè, con rắn, con ngựa, con dê, con khỉ, con gà, con chó và cuối cùng là con heo. Con heo là tuổi của mình. Đó, rồi. Bây giờ mình sẽ đi ra phía sau ha. Rồi. Ở đây thì người ta có bán những cái tấm này giống như là cầu may mắn đó mọi người. Cầu an, cầu may mắn thì mình có thể mua ở chỗ chị bên này để mà viết lên đó những cái điều mình muốn rồi mình treo lên đây. Và ở trên này mọi người nó cũng ứng theo cái thứ tự 12 con giáp luôn nha. Đó, cái này là tấm cầu cho cả gia đình hay gì nè, có rồng rắn lên mây tùm lum, có đủ thứ con giáp luôn. Còn bên này là có mỗi con chuột thôi nè. Đó, thì tùy theo mình muốn cầu như thế nào. Bây giờ là khoảng 3-4 giờ chiều mọi người, nắng nó xiên
thẳng. Ai đi ra đường mà không xách kem chống nắng này về thành bao công hết, tem thui thì lùi. Đi, kia mọi người, đây chúng ta có thể nhìn thấy được cái bảo tháp này kìa. Nhìn nó to khủng bố luôn á, rất lớn luôn. Ôi, công trình này á, vào thế kỷ thứ 15 là công trình có độ cao lớn nhất Chiang Mai mọi người. Có nhiều người nói lý do cái bảo tháp này sập á, là do cái sự đứt gãy năng lượng của cái vương quốc Lana mọi người. Và mọi người nhìn đó, cái bảo tháp này cực kỳ lớn luôn đúng không? Rất là tiếc là ở Chiang Mai thì nằm ở trong khu vực không phận cấm bay flycam, cho nên là mình không có thể nào mà bay cho mọi người xem từ trên xuống được. Nếu mà mình có mua được chuột ở đâu đó ở trên mạng thì hợp pháp á, thì mình sẽ bay cho mọi người xem. Siêu to khổng lồ, mà ngay buổi chiều nắng đang đẹp như vậy mọi người, cái quay lên nhìn nó hoành tráng hơn nữa. Và mọi người nhìn đó, ngay bậc cầu thang bước lên đó, thì hai bên sẽ có hai bức tượng của hai vị thần rắn Naga, và đặc biệt một chỗ là hai bức tượng này sẽ có 5 đầu mọi người. Càng nhiều đầu thì sẽ càng linh thiêng và sẽ tượng trưng cho nguồn năng lượng cực kỳ lớn. Và mọi người nhìn nè, trời ơi, mặt trời đang chiếu vào cái phía đằng sau lưng của chánh điện, cho nên là ánh sáng rất là chói và nhìn nó rất là đẹp luôn, nhìn nó rất là tráng lệ ha. Đúng rồi, phải dùng cái từ tráng lệ, rất xịn. Cái bảo tháp này nè từng có kế hoạch để mà trùng tu lại, nhưng mà vì cái lý do là không có một tấm hình nào hay không một cái ghi chú nào ghi lại cái hình dáng nguyên sơ ban đầu của cái bảo tháp, thành ra là người ta không có dám trùng tu, sợ trùng tu xong cái là nó bị hư đi cái phế tích cũ này, cái mất đi cái kiến trúc cũ này, cho nên là người ta không có trùng tu. Đi mọi người, bây giờ mình sẽ qua bên hông của cái tòa tháp này để xem có sự tàn phá của cái trận động đất năm đó nó kinh khủng cỡ nào ha. Ở phía trước mọi người sẽ nhìn thấy những con voi nữa kìa, mọi người thấy không? Những con voi giống như là trong ngôi chùa mà Wat Chiang Man mà hồi trưa mình có đi đó mọi người, cũng là những con voi này. Và mình để ý nha, là sẽ có những con voi như chỗ này luôn, chứ không phải là bên đó không. Nhưng mà qua thời gian nó bị tàn phá mất tiêu rồi. Ở đây cũng có vị thần rắn Naga 5 đầu. Và ở trong cái chỗ đó có một vị Phật đang ngồi dưới gốc cây bồ đề mọi người. Phật Thích Ca đang ngồi dưới gốc cây bồ đề. Ồ, đẹp quá ha. Để mình vòng ở đây luôn. Ở đây thì có những ngôi chùa đang được trùng tu, xây dựng lại. Đứng ở góc độ này thì mình sẽ thấy được cái sự tàn phá của trận động đất đó đối với lại cái ngôi bảo tháp mọi người. Cái hình tượng những bức tượng voi mà được điêu khắc ở dưới chân của Đức Phật, ở dưới chân của tòa tháp á, thì nó là hình tượng voi thần đỡ cõi Phật. Thì đó là cái sự giao hoa giữa văn hóa Phật giáo giữa vương quốc Lana và vương quốc Tích Lan ngày xưa. Bây giờ mình sẽ quay một vòng Hyperlapse để cho mọi người thấy rõ về cái ngôi chùa này ha. Mình vừa tham quan ngôi chùa xong rồi mọi người. Bây giờ chắc là mình sẽ đi bộ về cái khúc cổng Raphael hồi sớm mình có đi ngang qua để mình đi chợ đêm ha. Để mình xíu đi. Ôi đông dữ lắm, đông là mọi người. Nhìn thấy toàn là đầu người không. Ôi là trời. Đông dữ lắm, đông luôn mọi người. Nguyên một cái hàng dài toàn người với người không. Trời ơi. Bây giờ vô chen chân chắc không lọt. Thôi mình đi. Qua lộ. Đông lắm mọi người ơi. Ở đây mình thấy người ta bán đồ thủ công mỹ nghệ đồ này, đồ trang sức để đeo mua làm quà tặng, hay là những cái chai dầu của bên Thái Lan. Đó, có cả vải, không biết vải này là vải nhuộm bằng thủ công hay là nhuộm bằng ấy nữa, mà thấy hơi rẻ, có 100 bạc cái áo à. Có mấy con voi nữa nè. Rồi mình đi sâu vô trong đi ha. Bên đây mình thấy có một cái con đường mọi người, có một cái bảng ghi là toilet với lại ăn uống, thì quẹo bên tay bên phải bên này để mình đi vô thử. Cái khoảng đường này thì nó cũng nhỏ thôi. Ở đây có
mấy cái sủi cảo chiên rồi nè, giống như bên Trung Quốc ha. Đó, hai cái cọc. Ở đây có sườn heo nướng, không có sườn heo hay sườn bò. Ô, bên này thì mình có thể qua bên cái bàn đối diện để mà ăn được. Đây có xôi xoài nè mọi người. Mình đi sâu trong đây thử coi, có nhiều quán không? Mình xuyên, cái món này là đặc trưng bên Thái Lan luôn. Cái khu này cũng nhỏ ha, tới đây là hết rồi, nó khoảng 50-60 quầy thôi. Chắc là mình sẽ mua mấy cái xiên thịt nướng để mà ăn đỡ mọi người, rồi mình đi vô trong kia tiếp thử coi còn có khu ẩm thực nào nó lớn hơn không. Vậy ha. How much? Cái này là 25 bạc mọi người. 25 bạc, lấy 2 xiên ha. Lấy 2 xiên. Ok. Sẽ nướng lên lại cho mình. Take this one. Okay. Mình kêu một cái xiên xúc xích đó mọi người. อร่อยมาก อร่อยแล้ว โอเค เดี๋ยวไปนั่งกินด้วย Ok. ถ้าเป็น75 Ok. ใส่ใส่น้ำใส่ Cảm ơn Tháp. Mình kêu đỡ 3 xiên thịt nướng để mình ăn đỡ mọi người. Cái xiên này á, chị nướng hơi cháy rồi. Đó. Đây có mình kêu một cái xiên xúc xích. Để mình ăn thử nha. Cái xúc heo ở ngoài cái vỏ nó rất là giòn mọi người. Miên khô mất tiêu à. Ở trong giống như là heo được lên men á, ăn nó hơi chua chua nhẹ. Vị chua chua mặn mặn. Thấy có rất là nhiều mỡ. Ăn nó giống như là nem chua. Nhưng mà nem chua từ khúc Bình Định đổ ra mọi người ăn nó chua chua giống vậy. Vỏ ngoài rất là giòn, nghe kêu rớp rớp luôn. Còn đây là cái món thịt nướng mà kiểu giống như là chợ đêm nào cũng sẽ bán cái món thịt nướng này hết mọi người. Thịt heo nướng. Cái vị nó khá là ngọt, thịt heo mềm, thơm có mùi thịt heo nướng, thơm có mùi nước tương, chắc là người ta ướp nước tương trong này. Mềm lắm. Thôi mình ăn sơ sơ vậy thôi, rồi mình đi chơi tiếp mọi người. Ở trong kia có một cái khu massage tập thể nè mọi người, đi ngang đây cái nữa thơm phức luôn. Ở đây có một người đang khè cái thủy tinh hay sao á, để quẹt ở đây thử. Ở trong này mình có thấy bán đồ ăn đó mọi người. Có khóm, có khóm thì để mua trái khóm. Khóm với lại dưa hấu. Lấy mấy trái khóm nhỏ cho đi. 60 bạc cho 2 phần mọi người. Đúng khác. Ở bên đây mình thấy chị đang nặng. Rồi cái này là viên thịt heo mọi người. 50 bạc cho một phần. One. Ok. Dạ. Cái này là chị đã vớt ra rồi nè. Cái này là viên thịt heo. Không biết được bao nhiêu viên nữa. Nhìn cũng rất là ngon. Mình thấy chị đang nặng ở bên kia, quăng vô trong nồi nữa. Thêm một ít nước sốt bên trên. Sawadika, one tầm 2, one tầm lao. Two, one tầm 2, one tầm lao. Okay. Four spice. Ok. Mình xin 4 trái ớt mọi người. Thì tầm 2 nữa là sẽ không có mắm. Tầm lao sẽ có mắm mọi người. Ok. Đó là đường hút nốt. Đây là tép. Đây là anh bỏ thêm đậu vô mọi người. Đó. Tầm chắc anh là làm tầm 2 đó mọi người. Tầm 2 thì anh sử dụng nước mắm. Ở bên này anh đang đâm tầm lao luôn, 2 cối làm song song. Rồi, chị sẽ múc mắm đổ vô. Nó khác biệt cái tầm 2 tầm lao ở chỗ đó. Ít nào? Dạ ít nào? Dạ. Hỏi mình có ăn liền không? Người ta sẽ vừa đâm, người ta vừa trộn giống vậy. Ôi trời ơi, hết tay để cầm tiền rồi. Cảm ơnครับ. Đi mọi người. Đi qua bên này đi, kiếm chỗ này sáng sáng mình ngồi. Khu bên kia nãy có chỗ ngồi đẹp chết. Khu bên này không có. Can I see you? Ok, thank you. Ôi, cái này không biết của ai nhưng mà mình để ở đây đi hồi mình dọn luôn. Ở đây mọi người,
Trời ơi, hơi đông xíu cho nên là mọi người thông cảm. Đây là cái tầm 2 nè, đây là tầm lao thì nó có mắm rồi, tầm 2 là không có. 2 bịch trái cây với lại là cái heo viên hồi nãy mình thấy chị bóc vô chỉ luộc liền luôn. Đó, bây giờ mình ăn thử nha. Thườngส้มtầm á thì sẽ lấy miếng bún nè, để vô trong đây. Đó. Thường là có rau nữa nhưng mà mình không thấy người ta bán rau cho nên là mình cứ ăn vậy thôi. Đông dữ lắm, đông cho nên là đi qua đi lại cái ánh sáng tối nó mặt mình nó bị thay đổi mọi người, cho nên là thông cảm nha. Nó khác với lại cáiส้มtầm hôm bữa mình ăn ở trên máy bay ha. Người ta đâm ra cho nên là nhìn có vẻ nó thấm vô trong cái đu đủ. Cà chua thì nó dập ra nè. Đó, cái này là mắm, nó cũng khác với lại nước mắm nữa. Ăn thử nha. Cái mặn mọi người, nhưng mà ngon, cay, đã dễ sợ. Ăn cái này á, mình thích nhất á, là ăn cái đậu này nó rất là giòn luôn, mà nó hôi hôi cái mùi đậu á, thơm cái mùi đậu chứ, nên ăn nó rất là đã. Cái miếng bún nè. Phải mình có nhiều tay hơn á, chứ mình bắt đầu mình đi mua thêm thịt heo xiên, thịt nọng heo để mà người ta nướng, người ta cắt sẵn á, để vô đây ăn cũng ngon lắm, bá cháy luôn á. Qua Thái nhất định phải ăn món này. Viên thịt heo mình thấy chị có chan tùm lum thứ ở trên đây, để mình siêu cái mình ăn thử nha. Đây, chấm. Nó thơm cái mùi hành phi, tỏi phi á mọi người. Giòn, nó thơm mùi thịt heo. Ăn cái này sao không dính gì với nhau hết trơn Tâm. Rồi cái thịt nướng thì ngon hơn. Gần đây chỗ là bán thịt nướng không ta? Tức quá giờ tức mọi người, cho nên là bây giờ mình phải đi kiếm một cái xiên thịt nướng để mình mua. Hello, cái này pork or chicken? Pork or one? Okay, 100. This one. Để mình cắt ra cho mình. For me. Okay. Cái này là phần của mình. 150 bạc mọi người. Trời ơi, nhiều quá. Trời đông quá, đằng sau lưng mình quá trời người luôn. Hồi nãy mình không có cái tay mình cầm á, cho nên là tới đây mình mới quay được cho mọi người xem. Thì đây là cái phần thịt heo của mình nè. Cái phần này là phần thịt nọng heo mọi người. Tuy có mỡ nhưng mà mỡ nó ăn rất là giòn, rất là ngon. Còn cái phần này á, hồi nãy mình nhìn mình cứ tưởng nó thì cái này là cái thịt gà mọi người, chứ không phải là thịt heo. Chàng ơi, thôi kệ. Có ăn luôn, không ngán cái gì hết. Cũng ngon như thường. Đó, bây giờ mình đã đủ cái món đặc trưng nhất ở Thái Lan rồi. Hai cái nước chấm này giống nhau mọi người, cho nên là mình mở một cái là mình chấm được rồi. Đó, đây, xỉa vô đây cái nè. Đây mọi người nhìn miếng nọng nè. Đó, hấp dẫn không? Mình chấm vô đây. Đoạn nín hơi khô, nó khô ở ngoài thôi, nhưng trong rất là ngọt, mọng nước. Mỡ nó giòn, ngon lắm. Để miếng bún ở đây nữa nè, cái xỉm thịt heo để qua. Đó. Thêm một miếngส้มtầm lên trên. Cái này làm sao mà gắp một đũa mà ăn hết vô miệng được, nó mới ngon nè trời. Tuy là nó không có tiện mà mình ăn đũa thì, nhưng mà ăn vậy cũng đã rất là ok rồi mọi người. Qua Thái Lan mình chỉ cần việc ăn vậy thôi là mình đã thỏa mãn rồi. Nha, mở miệng quá. Nhưng mà ăn cái này cẩn thận nha, coi chừng mắm rớt vô trong người là nó thúi 3 ngày 3 đêm luôn á. Thịt gà bên đây thì nó cũng, mình thấy nó cũng mọng nước, cũng ngon. Thịt gà cũng mềm, mọng nước, ngon. Nếu mà có tới Thái Lan á, thì mọi người nhớ tìm những cái chợ đêm giống vậy để mà đi, để trải nghiệm thử cái kiểu ăn uống mà nó lề đường mà nó cũng không lề đường, nó như vậy. Sẽ có những cái chợ đêm á, mà sẽ có bàn cao, cũng sẽ có những cái chợ đêm mà nó như vậy, mà cũng có những cái chợ đêm á, mà mình chỉ có thể tới mua đem về nhà ăn thôi. Trong chuyến đi Thái Lan này chắc là mình sẽ đi trải nghiệm hết, cũng hay. Cho mình ngồi ăn thấy nó khổ, nhưng mà người ta làm sao mình vậy mọi người, để đi ăn đi chơi gì mới biết chứ. Nhưng mà đồ ăn nó ngon, nó hợp lý giờ được rồi. Đây là thịt gà chấm vô.
Mình vừa mới ăn xong món đồ ăn của mình rồi mọi người. Bây giờ chắc là mình sẽ đi thẳng tiếp cái con phố đi bộ này, cái chợ đêm này, xem coi còn cái gì để ăn nữa hay không. Còn cái gì lạ lạ không? Chứ ở đây mình thấy bán đồ lưu niệm đồ nhiều lắm, chứ không có bán nhiều đồ ăn mọi người. Ở đây mình thấy có một cái food court nữa nè mọi người, food center. Mình đi vô thử đi. Đây thì ngay cái cổng chùa cũng bự lắm. Ui, ban đêm nhìn nó hoành tráng quá ha. Coi nè. Ôi. Ở dưới á, thì bán mấy cái thực phẩm mua về làm lưu niệm, dầu gió rồi các thứ. Còn ở bên đây là nguyên một cái tháp. Ồ, lớn dữ dằn, đẹp nữa. Để mình đi vô trong kia, ở trong kia là cái khu ăn uống bên đây chùa. Ở trong đây hình như mình thấy là nó rộng hơn hồi nãy mọi người ơi. Mà cái chỗ ngồi nó lại ok hơn hồi nãy nữa nè. Ồ. Hình như ở trong cái khu này mới là khu chợ chính mọi người. Hồi nãy là mình ăn gâu ghê ở ngoài kia thôi. Ở đây mình thấy quá trời đông luôn. Nó nhiều hơn ngoài kia rất là nhiều luôn á. Nội cái khu mà bán cơm chiên là bát Thái ra nhìn là đã hấp dẫn hơn bên kia rất là nhiều rồi. Mà tiếc quá, bây giờ bụng nữa nó căng rồi mà ăn thêm cái này nữa rồi ăn không hết. Nếu mà mọi người á có đi qua khu chợ đêm này á vào chủ nhật thì mọi người nhớ là hãy đi sâu vào trong, gồm một cái chùa lớn sẽ có một cái đường để quẹo vô, và đồ ăn ở trong này nhiều hơn nữa, và cái chỗ ngồi nó cũng kiểu thoải mái rộng rãi hơn cái chỗ hồi nãy nữa vậy nha. Bây giờ mình đi coi coi có gì hấp dẫn mình ăn. Mình thấy có bánh gì đây nè mọi người. Không mất. One for 15, two for 25. À, 15 15 bạc một cục mọi người. Mình mua một cục mình ăn thử. Không biết chỉ làm sao nữa. Chỉ cắt nhỏ ra mọi người. Đi tôi biết. Cũng khá. Rồi mình sang thử cái món này mọi người. Cái này giống như là cái bánh hẹ người ta chiên lên đó mọi người. Để mình gài cái này vô cái mới được. Rồi nóng dã man. Ôi cái này là cái đôi đũa. Đây. Rau củ với là bột hay sao để mình ăn thử nha. Nhìn lạ quá, lạ à. Ăn thui à. Giống như bột người ta trộn với lại hẹ, hành hẹ rồi người ta chiên lên mọi người. Bột này dẻo lắm nha, giống như là ở ngoài thì giòn, ở trong thì dẻo. Cái nước sốt đó thì ngọt ngọt, có thơm mùi nước tương. Cũng lạ. Nãy mọi người mình có mua cái hộp khóm nhưng mà mình chưa kịp ăn. Bây giờ mình ăn để mình tráng lại cái bao tử cho nó đói dại. Khóm ở Thái Lan á là khóm trái nhỏ cho nên là nó sẽ ngọt và giòn. Đúng luôn, giòn và rất là ngọt. Ngon. Là sẽ ăn một cái kem sầu riêng. One durian. Yes. Đây. Kem này giống kem bên Ấn Độ lắm mọi người. Cảm ơnครับ. Đây mọi người. Trời ơi. Cái kem giống như là kem ký ngày xưa dưới quê của mình bán mọi người. Kem ký mà hồi xưa bán 30-40 ngàn một ký. Mà một bề tôi chán á. Để mình ăn thử nha. Đúng là kem ký luôn.
cái mùi vị này nó không lẫn vào đâu được. Ê, cái này mới gọi là cái Sunday Market nữa này mọi người. Sao mà nhiều quá vậy? Để mình đi vô thử rồi. Trong này bán đồ ăn có một đống nè mọi người. Cái mùi này, cái mùi sủi cảo chiên. Ở đây mình thấy mọi người, nghĩa là mỗi cái chùa trong cái khu công cái đường phố đi bộ nha, mỗi cái chùa á, là sẽ có một cái khu mà bán đồ ăn giống vậy. Thì mình thấy món ăn thì nó cũng mỗi khu sẽ có một vài món nó khác nhau, cho nên là mọi người cũng có thể đi hết từng khu và ăn ít mỗi khu, hoặc là ăn no một khu rồi đi dạo cũng được giống như mình. Bây giờ mình đang cảm thấy rất là hối hận khi mà mình ăn no ở khu ngoài kia, mình đi dạo trong này. Nhìn đồ thì cũng thèm ăn hết nổi rồi. Mua ăn thử thì nó bị phí mọi người, cho nên là mình sẽ dành những cái món đó cho những cái tập sau. Nãy giờ mọi người là mình chỉ có đi được một zone một à. Mọi người nhìn cái bản đồ này. Trời ơi, nãy giờ mình đi từ zone 1 hồi nãy ngoài cổng nè. Mình mới đi vô tới đây à. Bây giờ mình sẽ đi bay xuống tới đây nữa. Ôi, nó đi sao nổi trời. Đi được không ta? Đi sao quán. Thôi giờ mình đi đại đi ha. Coi có gì ăn chơi được không? Quá trời lớn luôn. Đây, ở bên đây mình thấy có chén dĩa mà người ta làm bằng gỗ cây xoài này mình đó mọi người. Nhìn đẹp ha. Màu nó ra lạ ghê á. Chỉ là bán đồ lưu niệm thôi. Đông lắm, đông luôn. Trời ơi trời ạ. Ở đây mình thấy có một khu vẽ rất là đẹp mọi người. Ôi là trời. Dễ chì hơn nhưng mà rất là đẹp. Mọi người nhìn rất là có hồn luôn á. Bên này người ta bán nước ép mọi người. Thôi chắc là mình sẽ uống một ly nước ép dưa hấu đi. 30 bạc. Mình có một đống tiền xu. Ôi chỉ đổ vô cho nó tràn luôn mọi người ơi. Trời ơi trời. Xin khám. Đây mọi người. Trời ơi. Nó đã, nó ngọt vừa chứ không ngọt quá mà nó mát lạnh, nó thấm xuống dưới gần cổ. Ở đây có một khu ảnh trưng bày tranh rất là đẹp mọi người. Đẹp ghê. Bên kia có một khu massage tập thể nữa kìa. Nghe ghê quá nhưng mà massage tập thể thiệt. Ở đây mình thấy có một cái chỗ bán là pancake coconut mọi người, là bánh dừa. Đây là cái hành vần nè, có dừa non, cơm dừa non, muối, đường, nước với lại nếp và bột. Để mình kêu một phần thử ha. Là 7 cục được 20 bạc thôi. Dạ, ok. Cảm ơn. Đây chính là cái bánh dừa mọi người. 7 miếng 20 bạc. 20 bạc là khoảng 17 ngàn tiền Việt Nam mình. Khoảng 3 ngàn, 2 ngàn rưỡi à. Đây mọi người nhìn. Ôi, mình đang thử nha. Thơm lắm. Nóng. Chú kêu nãy là phải hỏi trước ăn. Thơm. Nó đồ ngọt rất là ít mọi người. Hầu như có đồ ngọt đó từ cơm dừa thôi. Nó béo nhẹ, có bột nướng. Cái lớp cơm dừa mọi người, ở ngoài á được nướng hay được chiên gì đó cho nó chín lên, nó giòn lên. Ở trong thì nó còn nguyên à. Nóng. Bột ở trong á có vẻ nó chưa chín mọi người, còn hơi nhão nhão. Không biết chín chưa nhưng mà ở trong nó còn nhão, ở ngoài giòn. Hình như tới đây á là cuối cái khu phố đi bộ, khu chợ đêm này mọi người. Ở đây là thấy hết rồi nè, thấy có xe ô tô đây là thấy hết rồi nè. Đó. Còn qua đây thử. Ôi trời. Ở đây người ta mình thấy bán rất là nhiều cái món như là món Nhật nè, cơm lương, cuốn lương. Ở đây thì bắt đầu dễ thở hơn, mình đi bộ nó thoải mái hơn rồi nè.
Phía kia có một cái ngôi chùa rất là lớn, ở trong đó có một cái tượng Phật cũng lớn lắm mọi người. Nãy giờ mình đi vậy đó mọi người, nhưng mà tới luôn một trong những cái nơi mà cũng khá là nổi tiếng ở Chiang Mai, đó là cái khu tượng Ba Vị Vua. Đây, phía sau cái cây này đây, một cái nơi cũng rất là linh thiêng ở Chiang Mai mọi người. Nó rất có ý nghĩa ở Chiang Mai. Và hình như chỗ này cũng là cái chỗ để ta ngồi lại người ta ăn uống nè. Mình thấy quá trời người ngồi luôn. Đằng sau lưng mình đó chính là bức tượng Ba Vị Vua mọi người. Thì phía sau bức tượng Ba Vị Vua này có một cái truyền thuyết rất là hay ho để mà mình kể cho mọi người nghe. Đây mọi người có thể nhìn thấy đặc điểm nha, vị vua chính giữa đang kiểu như là giúp cho hai vị vua hai bên giảng hòa với nhau đúng không? Thì vị vua chính giữa đó chính là vị vua Mèn Rai. Vị vua hai bên đó chính là vua Ramkhamhaeng của vương quốc Sukhothai và vua Ma Ngamuang của vương quốc Pha Giao. Thì hai cái vị vua hai bên đó đang có xích mích vì một cái chuyện rất là bí mật mà mình không có tiện nói ở đây. Nhờ có vị vua Mèn Rai hòa giải, và sau khi hòa giải thành thì ba vị vua này mới kết thành tình nghĩa anh em, ba huynh đệ. Đó thì có một bức tượng lập ra để mà ghi nhớ lại như vậy. Tới đây thì cũng đã hết cái con phố đi bộ bự chà bá dài thòn lòn mà có quá trời cái food court mọi người, cho nên là bây giờ mình sẽ đi về nhà ngủ. Cảm ơn mọi người đã xem tới đây, hẹn mọi người ở clip sau nha, bye bye.